Người Triều Tiên rất tự hào về nét văn hóa ẩm thực của mình. Không quá nhiều dầu mỡ như món ăn Trung Hoa, không quá nhạt như đồ ăn Hàn Quốc. Các món ăn Triều Tiên rất đặc sắc với hương vị rõ ràng, tươi ngon, được bày biện và trang trí cầu kỳ, không lẫn vào đâu được bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Một số món truyền thống và nổi tiếng ở đây phải kể đến gà hầm sâm, mì lạnh, cơm trộn và tất nhiên không thể thiếu kim chi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gà hầm sâm. Đây là một trong những món tiêu biểu thể hiện tinh hoa của ẩm thực Triều Tiên. Món ăn bổ dưỡng này dùng gà có kích cỡ nhỏ, mỗi con vừa đủ một suất đặt trong một chiếc nồi nhỏ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên trong bụng gà, sau khi lọc vỏ nội tạng và mỡ thừa, là nhân sâm, xôi nếp, táo đỏ, bạch quả, hoàng kỳ. Nước dùng rất ngọt và thơm, mỗi suất như vậy thường đủ cho 4 người ăn, được bán với giá khoảng 1 triệu Việt Nam đồng. Đây là món ăn không thể bỏ lỡ với du khách mỗi khi du lịch đến Triều Tiên. Mì lạnh. Món này còn có tên gọi là naengmyeon, được làm từ lúa mì, khoai tây, rong biển và kiều mạch. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên trong có thêm thịt, dưa leo, kim chi và trứng. Sợi mì dài mang ý nghĩa trường thọ nên thường được ăn trong các dịp lễ như Trung thu, sinh nhật. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, khi muốn hỏi ai đó bao giờ lấy chồng thì người ta hay hỏi bằng câu: bao giờ cho tôi ăn mì lạnh đây? Cơm trộn, tên gọi là bibimbap, là món cơm phố biển ở Triều Tiên, được ăn kèm với trứng, cá, thịt bò, rau củ và tương ớt. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mọi thứ được trộn vào trong tô lớn và ăn bằng thìa. Kim chi là tên gọi chung của những món dưa muối truyền thống. Đây là món ăn phổ biến và được ưa thích nhất tại Triều Tiên. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món ăn này được sử dụng trong các bữa cơm hàng ngày và cũng là thành phần của rất nhiều các món ăn khác. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Có rất nhiều loại kim chi được làm từ các nguyên liệu khác nhau, khoảng gần 200 loại, như dưa leo, đu đủ, rau trân vịt, mướp, nhưng tự trung đều có vị thơm nồng và cay. Trong đó loại truyền thống được chế biến từ cải thảo là được ưa thích hơn cả. Mỗi gia đình Triều Tiên đều có dụng cụ làm kim chi, và họ thường làm nhiều đến nỗi đủ để ăn cho cả mùa đông. Đây cũng được xem là một nét văn hóa ẩm thực lâu đời của đất nước này. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bàn trang, các món phụ. Các bữa ăn truyền thống của người Triều Tiên thường có nhiều món phụ dùng để ăn kèm với các món chính, cơm, canh, cá, thịt, trứng, như các loại kim chi, namu, làm từ giá đậu tương, được tẩm gia vị và nấu chín trước khi ăn. Cách bài trí các phần ăn cũng rất lịch sự và đẹp mắt, gồm cơm được đựng trong bát sâu bằng gốm hoặc thép không rỉ, đặt phía bên trái người ăn. Canh nóng được đựng trong bát nông hơn, đặt bên phải bát cơm. Thìa và đũa được đặt bên phải bát canh, phía trên là các chén nhỏ dùng để đựng các ban trang, tất cả đều được đậy nắp. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lẩu là sự lựa chọn hoàn hảo cho một tối mùa đông lạnh giá ở Triều Tiên. Thành phần chính gồm thịt heo, cá, mực và rau củ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nước dùng thường cay và đậm đà, ăn kèm với mì sợi và kim chi. Món bánh tráng truyền thống của Triều Tiên bữa sáng tại khách sạn với đầy đủ các món như thịt, cá, trứng, bánh bao, cháo cùng trà gạo và sữa. Thức ăn nhanh. Cũng giống như phần lớn các quốc gia khác, thức ăn nhanh đóng một vai trò quan trọng trong cuộc sống hàng ngày của người dân Triều Tiên. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở đây, đồ ăn nhanh có thể mua từ các tiệm ven đường với giá cả phải chăng, có bán cả thức uống và rượu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người mua có thể đứng cạnh quán để ăn hoặc gói mang về nhà. Các món ăn vặt như su, trái cây, kem được bán phổ biến vào mùa hè và mùa xuân, còn canh bánh gạo nóng, bánh xèo được bán nhiều vào mùa thu và mùa đông. Ảnh dưới là một kiosk bán đồ ăn nhanh tại thủ đô Bình Nhưỡng. Người dân ở đây ăn đồ ăn nhanh khá thường xuyên nhưng không ăn chúng thay cho bữa chính. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và các loại thực phẩm chế biến sẵn được bày bán rất nhiều tại các siêu thị ở Bình Nhưỡng với giá cả gần như tương đương với Việt Nam. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thức uống. Rượu soju là thức uống truyền thống phổ biến nhất tại Triều Tiên. Rượu soju, rượu thiên tủ, là loại rượu được nấu từ gạo, thành phần chính, kết hợp với một số thành phần khác như lúa mì, lúa mạch, khoai lang. Do được làm từ những nguyên liệu sẵn có và giá thành rẻ nên soju trở thành loại thức uống có cồn phổ biến nhất, chiếm tới 95% thị phần tiêu thụ tại Triều Tiên. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Có đến hàng trăm loại rượu soju với những tên gọi khác nhau ở khắp các vùng miền của đất nước này, trong đó nổi tiếng nhất có thể kể đến loại Aya, dù được sản xuất ở thành phố Khai Thành, cố đô của Triều Tiên, hay Kyo Soju, thương hiệu soju nổi tiếng của Bình Nhưỡng được phép bán tại Mỹ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân ở đây có thói quen uống rượu cùng nhau chứ ít khi uống một mình. Họ rót rượu cho nhau thay vì tự rót, do những người đàn ông Triều Tiên quan niệm rằng nếu một người tự mình rót rượu thì sẽ lấy phải một người vợ không xinh đẹp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh rượu, bia cũng là thức uống có cồn vô cùng được yêu thích tại quốc gia này. Hiện tại Triều Tiên có ít nhất khoảng 10 nhà máy bia cỡ lớn và rất nhiều xưởng bia nhỏ cung cấp nhiều loại bia khác nhau. Trong đó nổi tiếng nhất là thương hiệu Vitaejongan, được đặt theo tên của con sông Đại Đồng chảy quanh thủ đô Bình Nhưỡng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trước đây, người dân bị hạn chế mua bia, nhưng kể từ năm 1980, chính sách nới lỏng hơn đã cho phép họ được tiếp cận với thức uống này. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bia được bán ở các cửa hàng, siêu thị và quán bar và được thanh toán bằng phiếu mua bia với giới hạn khoảng từ 1 đến 2 lít người mỗi tháng. Khách du lịch nước ngoài được mua bia không hạn chế. Một loại bia nâu nổi tiếng của Triều Tiên với giá khoảng 35. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel 000 Việt Nam Đồng Trai. Lễ hội Vitaejongan thường niên tại Bình Nhưỡng là dịp thu hút đông đảo khách du lịch quốc tế tới quốc gia này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là cơ hội hiếm hoi để được thưởng thức các loại bia độc đáo và giao lưu với người địa phương. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các loại nước ngọt và nước trái cây được bán rất nhiều ở Triều Tiên, có cả các thương hiệu nước ngoài như Coca-Cola, Red Bull. Đàn ông Triều Tiên hút thuốc rất thường xuyên nên thuốc lá là một trong những mặt hàng thông dụng được bày bán ở khắp mọi nơi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một quầy bán mỹ phẩm ở Triều Tiên. Mỹ phẩm ở đây đa phần đều có nguồn gốc từ thiên nhiên. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nổi tiếng nhất là các sản phẩm từ nhân sâm. Bên cạnh đó còn có các thương hiệu có nguồn gốc từ Trung